Dạ, đây là chị Bích Diễm. Dạ. Chị Bích Diễm thì chắc là với quý vị khán giả chắc là cũng không có xa lạ gì nếu những ai đã theo dõi các chương trình Điền Quân từ xưa đến nay, đặc biệt là cái hát Mãi Ước Mơ mùa thứ 3 thì chắc chắn sẽ nhớ chị Bích Diễm. Và chị Bích Diễm chính là cái nhân vật chính của chương trình ngày hôm nay. Xin Bích Diễm có lẽ là mặc dù chương trình chưa bắt đầu nha, nhưng mà mình cũng gửi lời chào đến quý khán giả chút xíu ha. Dạ, lời đầu tiên cho các Bích Diễm gửi đến tất cả quý vị đang xem trên chương trình livestream trên Facebook của anh Coleman và trên YouTube một lời chào trân trọng và nồng nhiệt nhất. Ở đây thì mình không có khán giả, nhưng mình cũng đề nghị là các anh em trong ekip mình ở đây cũng được khoảng 50-60 người á, thì anh em mình chịu khó vỗ tay cho sung nha, để có không khí chút nha. Ai không vỗ tay lát tối khỏi lì xì nha. Tiếng nhỏ hả anh Coleman? Ủa sao mọi người đó vẫn đang nghe rất ổn. Rồi gần 2.600 khán giả đang xem rồi. Dạ, xin gửi tới lời chào. Rồi và có bạn anh Quý đang muốn nghe anh Dương Ngọc Thái nói vài lời nè. Và hôm nay là Dương Ngọc Thái sẽ hát bài gì? Hát bài Tuổi Phận hả? Rồi. Dạ, Thái cũng trân trọng kính chào quý vị khán giả đang xem buổi livestream của anh Coleman và đang xem trên YouTube. Thì hôm nay rất là vui được có mặt trong cái show diễn cuộc đời, số của chị Diễm Tâm Kỳ, một giọng hát mọi chiều thấy tập và thấy hát rất là hay, và anh Thanh Điền là một cái tay guitar là rất là độc, có 102 luôn đó, rất là hay luôn. Và hôm nay thật vinh dự được có mặt trong cái show diễn này, và cũng cầu mong là quý vị sẽ chung tay chung sức giúp cho chương trình của anh Coleman, và đặc biệt là show diễn ngày hôm nay được có nhiều phần quà để đến cho anh Điền và chị Diễm, để cho có món quà tinh thần ăn Tết tôi vui vẻ. Xin cảm ơn rất nhiều. Dạ, quý vị khán giả thì chắc là có lẽ là chương trình trong sắp sửa bắt đầu, nhưng mà mình cũng xin được nói thêm là trong chương trình ngày hôm nay thì còn ngoài anh Thanh Điền, ngoài Dương Ngọc Thái thì còn có một cái bạn trẻ nữa, đó là bạn Nhất Sinh, cũng là một cái giọng hát vàng trong cái trong các mùa của hát Mãi Ước Mơ, và Nhất Sinh cũng có tham gia trong chương trình này. Thì chắc là có lẽ Nhất Sinh cũng xin gửi lời chào đến quý khán giả. Dạ, con xin chào tất cả các cô chú và anh chị khán giả đang xem trên buổi livestream của chú Coleman. Thì con cũng rất là vui, cũng là rất là vinh dự khi mà được tham gia trong cái chương trình show diễn cuộc đời của cô Diễm. Dạ, thì hôm nay thì con không biết nói gì hơn, thì con cũng xin chúc cho show diễn cuộc đời của cô Diễm sẽ thật là thành công, và thật nhiều cô chú và anh chị khán giả khắp nơi trong nước cũng như ngoài nước sẽ giúp đỡ cho cô Diễm trong cái hoàn cảnh khó khăn ạ. Dạ. Kính thưa quý khán giả thân mến, mặc dù là chương trình mỗi một cái tập của show diễn cuộc đời không có quá nhiều nghệ sĩ tham dự, nhưng mà chắc là quý vị các bạn cũng đã theo dõi từ 5 tập vừa qua rồi. Thì mặc dù là các nghệ sĩ tham gia cái chương trình show diễn cuộc đời là không có quá đông đảo giống như những cái chương trình nghệ thuật khác, nhưng mà họ đều là những cái tài năng rất đặc biệt, từ những nhân vật chính của chương trình cho đến những khách mời. Chính vì vậy cho nên là chúng tôi nghĩ rằng là ngày hôm nay cũng vậy, và đây có lẽ với Coleman đây là một cái chương trình mà với mình có thể nói là một trong những cái tập hay nhất của show diễn cuộc đời mùa thứ nhất. Kính thưa quý vị khán giả, thì do cái tình hình diễn biến của dịch Covid nó hơi phức tạp và rất là nhạy cảm, chắc chắn là quý vị các bạn cũng thấy rồi. Thật ra thì ở Cần Thơ thì hầu như là cũng không phải là thuộc là những thành phố có nguy cơ cao. Tuy nhiên là cá nhân của mình cũng như là anh em trong ekip thì tự mình cảm thấy rằng là cũng phải hết sức cẩn trọng, bởi vì nếu mà chúng ta mỗi lần một cái chương trình show diễn cuộc đời là có khoảng từ 300 tới 500 khán giả đến xem trực tiếp, và như vậy thì mình cũng sợ là đỡ chẳng may mà có chuyện gì xảy ra thì nó cũng không hay lắm
trong khi chúng ta chỉ còn có vài ngày nữa ăn Tết. Nhưng mà vì lý do là chương trình nếu mà không ghi hình cái tập này thì chúng tôi mới có 5 tập thôi, mà bây giờ đã phát tới tập tuần tới này, phát tập thứ 3 rồi, thì sợ chương trình sẽ bị lũng sóng. Đó là cái từ chuyên môn, đó là cái từ chuyên môn mà anh chị em chúng tôi thường dùng, là lũng sóng, tức là không có đủ chương trình để phát sóng. Chính vì vậy cho nên là bằng mọi giá chúng tôi phải cố gắng thực hiện cái chương trình này. Và một cái điều thứ hai nữa là cái chương trình đây cũng là nguyện vọng của chị Diễm, bởi vì chị Diễm cũng có cái mong muốn là cũng sợ, bản thân chị Diễm cũng sợ là nếu như mà để cái chương trình này lâu quá thì lỡ mà sau Tết rồi nó lại bùng dịch giống như cái năm ngoái, năm 2020 nữa, thì coi như là có lẽ là không biết chừng nào mới có một cái tập show diễn cuộc đời với chị Diễm Tâm Kỳ. Thành ra là chị Diễm cũng thống nhất là anh ơi thôi chắc cho em được làm luôn trước Tết, và cũng hy vọng rằng trước Tết thì cũng được kiếm được thu được một cái số tiền nó nho nhỏ vừa phải, đủ để ngày Tết có một cái Tết nó ấm no, rồi cũng có một số vốn để sau Tết thì chị Diễm thì có cái nguyện vọng là sẽ làm một cái chương trình, sẽ làm một cái tiệm massage tại gia nho nhỏ để mà lo lắng cho mẹ già cũng như là hai cháu nhỏ. Bắt đầu sẽ có những cái thủ tục, mà những cái lời chào mà mang tính thủ tục, bởi làm chương trình truyền hình nào thì cũng vậy. Dạ, cũng mong cái gì các bạn thông cảm nha, chứ mình thì mình cũng quen là nói vui rồi, bây giờ mà vô nói nghiêm túc thì nó cũng hơi không thích lắm. Nhưng mà đó là cái chương trình thì khi đã lên sóng truyền hình thì nó buộc nó phải hết sức nghiêm túc. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình show diễn cuộc đời. Chương trình show diễn cuộc đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện và được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Chương trình rất hân hạnh được đồng hành bởi nhãn hàng Colorman Fashion và Colorman Foodmart. Và kính thưa quý vị và các bạn, như đã giới thiệu lúc nãy thì nhân vật chính của chương trình show diễn cuộc đời tuần này cũng là tập thứ 6 của show diễn cuộc đời. Và ngày hôm nay là ngày 7 tháng 2 năm 2021, rơi vào đúng cái ngày 26 Tết âm lịch. Chương trình show diễn cuộc đời đang diễn ra tại sân khấu của khách sạn nhà hàng Vạn Phát Riverside tại Cần Thơ. Và kính thưa quý vị và các bạn, có lẽ là chưa có một cái trong lịch sử làm chương trình, đặc biệt là các chương trình nghệ thuật như thế này, thì có lẽ là chưa bao giờ mà Colorman phải đối diện với một cái việc mà tổ chức một chương trình mà không có khán giả. Nhưng mà như quý vị các bạn cũng biết rồi, cái tập show diễn cuộc đời với chị Tâm Kỳ lần này là rơi vào một cái thời điểm mà nó vô cùng nhạy cảm. Đó là cái thời điểm mà dịch Covid đang có nguy cơ bùng phát trở lại và đang rất là khó kiểm soát. Chính vì vậy cho nên là ban tổ chức chúng tôi đã quyết định là ghi hình mà không có khán giả. Ở đây cũng có được 50-60 khán giả, nhưng 50-60 khán giả này chính là ekip cùng với các anh chị em nghệ sĩ. Và cũng chính vì lý do đó thì Colorman cũng rất là tha thiết mong rằng quý khán giả đang xem chương trình qua livestream trên hai nền tảng Facebook, fanpage của Colorman, cũng như là trên nền tảng YouTube của Colorman, thì quý vị các bạn nếu yêu thương và yêu thích cái nhân vật của chúng tôi, đó là chị Bích Diễm ở Tam Kỳ, thì hãy vui lòng đóng góp để ủng hộ cho chị Diễm qua cái số tài khoản của bạn Nga Xoài Chua. Số tài khoản là 0602 5645 2580, ngân hàng Sacombank chi nhánh Phú Nhuận. Bạn Nga Xoài Chua chính là đầu mối duy nhất của chương trình và cũng là trợ lý, như là đầu mối duy nhất của Colorman tham gia tất cả các chương trình từ trước đến nay, từ Tiếng Ra 4.0 cho đến show diễn cuộc đời. Và nếu như quý vị các bạn không nhớ cái số tài khoản của bạn Nga Xoài Chua thì quý vị các bạn có thể gọi điện thoại trực tiếp. Nga Xoài Chua đang ngồi bên dưới kia và đang chờ, và đang rất là mong mỏi rằng quý vị các bạn gọi cho Nga Xoài Chua một tiếng 0936 842 505 0936 842 505. Đó là số điện thoại của bạn Nga Xoài Chua. Hoặc quý vị và các bạn ở những nơi rất xa, có thể cách Việt Nam mình nửa vòng trái đất, hoặc là ở những cái nơi mà ở những quốc gia khác nhau trên toàn thế giới muốn đóng góp, muốn giúp đỡ cho show diễn cuộc đời, cũng như chị Bích Diễm chúng ta, thì các bạn có thể nhắn trên fanpage của bạn Nga Xoài Chua. Thì Nga Xoài Chua sẽ lập tức trả lời quý vị các bạn liền. Cái cách làm sao để có thể ủng hộ cho chị Bích Diễm hôm nay có một cái đêm diễn mình nghĩ là rất là đáng nhớ, một cái đêm diễn kỷ niệm của cả cuộc đời. Và bây giờ không chắc có lẽ là
không muốn làm mất thời gian thêm của quý vị các bạn nữa. Bây giờ thì chúng ta Colorman xin phép mời nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Xin mời chị Bích Diễm, hay còn gọi là chị Diễm Tam Kỳ. Dạ, mời chị Bích Diễm. Rồi, nhờ bạn hỗ trợ với mình. Trước khi chương trình này diễn ra được 30 phút thì chắc quý vị các bạn cũng thấy là tự nhiên trời đổ ập cơn mưa xuống một cái. Thì các anh em bên đội ngũ của Pixel Factory cũng rất là vất vả dầm mưa để bảo vệ các hệ thống ánh sáng rồi âm thanh, và ngay lập tức trời vừa ngớt mưa, tạnh mưa cái lập tức quay trở lại liền chỉ trong vòng có 30 phút. Xin đặc biệt cảm ơn Pixel Factory. Và trước khi bắt đầu chương trình thì chắc là quý vị các bạn cũng vẫn còn nhớ là chị Diễm của chúng ta đã từng tham gia Hát Mãi Ước Mơ, đúng không? Như là mùa 3 là tập thứ 3. Và cái giọng hát của chị Diễm thực sự là đã làm cho ban giám khảo rất là yêu thích, và đặc biệt là bạn Trấn Thành rất là yêu mến yêu thích cái giọng ca của chị Bích Diễm, và rất là yêu mến cái tính cách của chị Bích Diễm. Và mình còn nhớ là bạn Trấn Thành đã từng đi ra tới tận Tam Kỳ, Quảng Nam để giúp chị làm một cái MV rồi, đúng không Diễm? Dạ, lúc đó thì anh Trấn Thành cũng có mời gia đình vô để mà làm cho một cái MV ở trong thành phố Hồ Chí Minh. Dạ, kính thưa quý vị các khán giả, một trong những cái câu hỏi mà mình thường nhận được nhiều nhất đó là lý do tại sao mà Colorman không tổ chức cái show diễn cuộc đời này cho chị Diễm tại Tam Kỳ, Quảng Nam, tại quê hương của chị, mà lại đưa chị vào Cần Thơ để tổ chức. Thực sự thì nó có một lý do, đó là khi mình đến nhà chị Diễm mình trao đổi thì chị Diễm mình hỏi Diễm là một trong những cái nguyện vọng hay là một trong những cái ước mơ của Diễm là gì. Thì Diễm cũng có nói là dạ em chưa bao giờ đi miền Tây hết, em ước mơ có một lúc nào đó mà được có một cái chương trình nào đó mà em vào trong miền Tây để em hát. Mặc dù là quê em là quê ở miền Trung, nhưng mà em muốn mang cái tiếng hát của em để vào đến với khán giả của miền Tây. Bởi vì em nghe nói miền Tây, người miền Tây dễ thương vô cùng đó. Thì Diễm có một cái nguyện vọng như vậy. Và Diễm cũng nói là em cũng nghe nói cái chợ nổi Cái Răng hay lắm, là một trong những cái chợ nổi mà rất là nổi tiếng ở đồng bằng sông Cửu Long, mà em cũng muốn một lần được trải nghiệm nó. Và chính vì xuất phát từ những cái nguyện vọng đó của cái nhân vật show diễn cuộc đời của chúng tôi, cho nên là mình cũng thống nhất với chị Diễm là thôi vậy thì anh sẽ mua vé máy bay mời cả gia đình em vào, rồi vừa là nghỉ ngơi đây ít ngày, rồi đồng thời là tham gia cái chương trình show diễn cuộc đời. Dạ, đó chính là lý do vì sao không tổ chức show diễn cuộc đời cùng với chị Diễm, với chị Bích Diễm ở tại Tam Kỳ. Và có lẽ là bây giờ thì chắc là trước khi chương trình chính thức bắt đầu thì chắc là Diễm cũng muốn có một vài lời chia sẻ đến quý khán giả đang xem livestream, cũng như là quý khán giả đang xem chương trình trên màn ảnh nhỏ. Dạ, lời đầu tiên thì Diễm cũng không biết nói gì hơn. Thì xin gửi lời chào và lời cảm ơn trân trọng nhất đến với tất cả quý vị đang xem cái buổi livestream trên hai nền tảng Facebook và YouTube trong buổi tối ngày hôm nay. Và đặc biệt là xin gửi lời chào đến tất cả quý vị đang theo dõi cái chương trình show diễn cuộc đời của HTV7. Và Diễm cũng không, thực sự bây giờ Diễm rất là nhiều cảm xúc cho nên là không biết nói gì hơn. Trước hết thì Diễm xin cảm ơn công ty Color Diamond đã tổ chức cho những cái nhân vật như Diễm là được có một cái show diễn để mà có một cái đêm nhạc đáng nhớ. Và sau nữa thì Diễm xin cảm ơn tất cả quý vị, những cái mạnh thường quân luôn luôn theo dõi sát sao và đồng hành cùng với chương trình Tiếng Rao cũng như là show diễn cuộc đời của anh Colorman. Cảm ơn quý vị. Có lẽ đây là lần đầu tiên mà mình được nhìn thấy chị Diễm. Hôm nay chị Diễm mặc cái áo dài quá đẹp. Này lúc mà Diễm mới vừa bước ra thôi thì tất cả anh em trong ekip nói trời Diễm ơi Diễm đẹp quá. Thực sự là hôm nay là chị Diễm có một cái bộ áo dài rất là đẹp, cũng xin được gửi lời xin cảm ơn. Dạ, thưa quý vị, nếu quý vị nhìn kỹ thì cái áo dài này là
được đến từ Coleman Fashion ạ. Dạ. Và các anh chị đã thiết kế cho Diễm cái bộ áo dài này cũng rất là lâu rồi. Nên hôm nay là Diễm được may mắn được Coleman Fashion tặng cho cái bộ áo dài này để mà tham gia cái chương trình show diễn cuộc đời tối hôm nay ạ. Và bây giờ thì xin được trân trọng mời một vị khách mời mà mình nghĩ rằng là rất nhiều khán giả đang yêu thích và chờ đợi, đó là anh guitar Thanh Điền. Là lần đầu tiên chúng ta chứng kiến một sự hội ngộ chính thức vừa giữa chị Bích Diễm Tam Kỳ Quảng Nam, một cái giọng ca rất là đặc biệt đến từ Quảng Nam, và cùng song kiếm hợp bích với lại một cái tiếng đàn mà chúng ta phải nói là giống như là bạn Dương Ngọc Thái có giới thiệu ngay từ đầu á, là vô cùng độc đáo. Hả? Hay nhất mọi thời đại. Nãy Dương Ngọc Thái có nói là này mới nghe làm thấy đầu. bà Dương Ngọc Thái có nói là đây là cái tiếng đàn hay nhất mọi thời đại. Nói chung là thôi thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với tiết mục đầu tiên. Thưa quý vị các bạn, cái tiết mục đầu tiên này thì thật ra đây là một cái tiết mục mà chị Diễm rất là khát khao được gửi đến quý khán giả nói chung, cũng như là đặc biệt là quý khán giả ở đồng bằng sông Cửu Long nói riêng. Một cái bài mà nó mang rất là đậm nét, đậm đà bản sắc của địa phương của chị, của quê hương của chị, đó là Tình Em Xứ Quảng của nhạc sĩ Trần Ngọc. Ở gì? Về nơi xứ Quảng thăm người em phố hội, sông thu buồn còn nước lững lờ trôi, lưu niệm mùa anh san tình ca đẹp như vầng trăng soi sáng tên chúng mình. Lưu niệm mùa anh san. Thì giờ qua đây thì cho phép Diễm được xin trân trọng cảm ơn chú Thanh Điền đã hỗ trợ và giúp đỡ cho Diễm và đánh đàn cho Diễm trong cái buổi tối ngày hôm nay. Và thực sự là phải nói là chú Thanh Điền là một cái người đánh đàn thì không, mọi người biết là không còn chỗ nào chê, đúng không ạ? Dạ. Anh Thanh Điền có muốn gì muốn nói về Bích Diễm không? Trường hợp nếu mà mình đờn mà được như vậy đó là chỉ nhờ tiếng của Bích Diễm hát hay đấy, chứ đâu phải mà mình đờn mà nếu mà mình lên thì chắc cường thực không có được như vậy rồi. Nghe Bích Diễm hát là hay quá, cái mình mới đầu mình mới tăng tốc lực cho nó hay nữa chứ không có gì hết. Cảm ơn chú Thanh Điền rất nhiều luôn. Đúng là lên sóng trực tiếp thì thấy hai người nói chuyện với nhau rất là mềm mại, rất là nhỏ nhẹ, chứ mà ngồi chung bàn, ngồi bên ngoài kia là ngồi nói chuyện vui lắm luôn, cà khịa vui lắm luôn nha bà con. Phải vậy. Dạ, bởi vậy. Thôi giờ nói đại gì cà khịa cho vui đi. Rồi. Rồi kính thưa quý vị khán giả, có lẽ là chúng ta cũng đã biết là xứ Quảng rất là nổi tiếng về cái loại hình nghệ thuật dân ca bài chòi, mà ở đây thì cũng không biết là Diễm có thể mang đến sân khấu của show diễn cuộc đời một vài cái câu hát bài chòi đó, được không? Rồi anh ở đây thì thật sự thưa quý vị các bạn là cả hai người là hầu như là không có tập luyện gì hết trơn á, nói chung là rap vô hay cái bài nào mới là rap vô chúng ta cũng biết rồi. Anh Thanh Điền cũng vậy,
ráp vô một phát một là vô luôn, cho nên là đây là một cái tiết mục rất là ngẫu hứng. Vô rồi đó. Dạ, thì bây giờ để mà thay đổi không khí thì bây giờ Diễm tiếp tục đem đến gửi tặng đến tất cả quý vị đang xem trong buổi tối hôm nay một làn điệu bài chòi nữa. Là ở Quảng Nam Diễm là thường Tết là có hô hát bài chòi. Dạ, nhưng mà cái làn điệu bài chòi thì nó hô rất là nhiều con, trong đó có 30 con. Thì trong dân gian thì mọi người cũng biết rồi, thì hô bài chòi thì mọi người muốn nghĩ sao thì nghĩ à. Dạ, chứ không phải là dạ, bây giờ xin mời ban nhạc cho xin hồi trống đi ạ. Dạ, bây giờ Diễm xin phép hô 3 con nha quý vị. Trong kia đã điện, cờ nọ đã phất xong, hiểu giữ bài tỳ đó nghe. Bà con cô bác lăng lặng mà nghe, lăng lặng mà nghe là tôi hô con bài. Con gì đó ra đây lấy chồng từ thuở 13, chồng che em bé không nằm với em. Đến khi 18 đôi mươi đang nằm dưới đất ông cũng lôi lên giường. 1, 2, 3 bón để anh thương, thương chi thương lắm cái cạn giường nó rung rinh. Ai về nhắn với ông cha có thương thằng rể thì qua đông giường. Bạn mình ơi, bạn mình ơi là cái con tư cặn nó ra rồi. Tư cặn ra rồi tôi đây mà hô tiếp là hô tiếp con bài con gì đó ra đây. Đất Quảng Nam giữa mưa mà đã thấm, rượu hồng đào chưa nhưng mà đã say. Người đến đây qua đây chỉ một lần, đến đây thì phải ở lại đây, chừng bố bé rể xanh cây đã về. Đường đi cách trở sơn khe, sáng năm anh sẽ đem xe rước đàn. Bạn mình ơi là con xe nó ra rồi, con xe ra rồi tôi đây mà hô tiếp là hô tiếp con cờ, con gì đó ra đây. Cô tôi ăn đậu ăn bè, ăn chia của chị mà chị đè của tôi. Nuôi cô thì anh phải nhốt cô, mừng rằng anh để ngủ bù lô đám mẹ. Tôi mà không bắt không đè, đòn gì đâu được cái đám mẹ của tôi. Chỉ đừng có bắt nạt cô tôi, nó mà gãy cánh thì chỉ đèn thôi sao tiền. Bạn mình ơi là cái con sao tiền, là cái con sao tiền. Cờ nó đã tới, trong kia đã dục xong, hiểu đâu. Mang trà rượu và kim ngân phát cho người trúng thưởng đó nghe. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Mặc dù là rất ngẫu hứng thôi nhưng mà chắc là quý vị khán giả mình đứng ở dưới và mình nghe mấy cái ca từ trong lúc mà chị Diễm hát nó rất là buồn cười luôn. Không biết có được lên sóng không nữa nhưng mà nghe rất là vui. Bài này lên tắm được mà. Mình bỏ ở ngoài hát lên được. Dạ cái này là người ta UNESCO người ta công nhận, nhưng mà cho nên là vì dân gian là họ hô như vậy cho nên là ai muốn nghĩ sao nghĩ à. Vô đó.
Dạ thì Diễm xin được chia sẻ thêm với tất cả quý vị là trước đây là Diễm học ở trường phổ thông chuyên biệt Nguyễn Đình Chiểu, thì sau đó Diễm thi đỗ vào khoa âm nhạc quốc gia Việt Nam. Trước đây là trường học Nhạc viện Hà Nội, nhưng bây giờ là trường âm nhạc quốc gia Việt Nam là Diễm đã học được 4 năm. Và thực sự thì vừa qua thì anh Coleman có đến nhà Diễm, thì sau khi mà biết là Diễm đánh đàn tranh thì anh mới nói là thôi em biểu diễn thử một bài đàn tranh. Em mới nói là anh ơi, vừa rồi bão nó ngã, nó bay hết nhà nên cái đàn em nó cũng tiêu luôn rồi. Dạ, cho nên là hôm nay từ đó thì anh mới có một cái ngỏ ý là anh nói là khi nào nếu mà em tham gia được cái chương trình show diễn cuộc đời thì vào đây thì anh sẽ mua tặng cho em một cái đàn tranh. Và đúng như cái nguyện vọng của Diễm mơ ước thì hôm nay là anh đã mua tặng cho Diễm một cái đàn tranh, và hiện nay Diễm đang chuẩn bị sắp đem và sắp đến gửi đến tất cả quý vị tối hôm nay đã. Dạ, và bây giờ thì chắc là không để quý khán giả đợi lâu hơn nữa, chúng ta cùng chứng kiến tài năng của chị Diễm ở một cái bộ môn khác, đó là đàn tranh với nhạc phẩm Về Quê, độc tấu đàn tranh với chị Diễm Tam Kỳ. Giờ muốn anh em muốn làm bài nữa không? Bài ơi. Bài gì? Bài gì? Bài chứ bài gì mà còn lại một điểm thôi, ngày mai ta từ tạ vậy đó. Đêm ta từ. Đó bản hay đó. Ủa cái bản này là mong dữ lắm, mong dân mong mà được. Dạ. Được đền cho Dương Ngọc Thái hát mà mừng lắm. Dạ. Vậy sao anh? Hồi nãy mới tập luôn. Làm bài đó được không anh? Dạ, quý khán giả đang xem livestream cho Coleman thấy chừng 100 cánh tay được không ạ? Này được nè. Em dạ. phát Dạ, nói đùa thôi chứ hồi nãy mình ngồi dưới mình cũng đang xem livestream thì thấy rất là nhiều cái ý kiến của khán giả cũng muốn là tiếp tục yêu cầu thêm Dương Ngọc Thái hát nữa. Bạn nữa đi. Dạ, bạn nữa đi. Rồi, theo lời yêu cầu của, cảm ơn anh Coleman. Theo lời cầu của ông anh Đinh Điền, cháu yêu gửi tặng cho quý vị một bài hát mà anh rất thích, và anh nói là anh muốn đàn cho em hát bài này. Bây giờ chắc chắn hát rồi. Ca khúc của nhạc sĩ Sơn Hà, bài hát mang tên Đêm Tạ Từ. Xin lắng nghe. Còn lại một đêm thôi rồi mai ta tự thả, bản thân mình ơi mãi đôi đường xa biệt từ đây. Dạ, xin mời chị Tiểu Diễm lên sân khấu lại ạ. Em có một quà tặng cho anh chị. Ồ, hay quá. Dạ. Cảm ơn anh Điền rất nhiều, một tay đàn quá hay. Hy vọng là anh em mình sẽ hợp tác trong những ngày tháng sắp tới nha. Dạ em cũng muốn nhiều lắm, muốn đền cái. Anh ở Cần Thơ hay là ở Sài Gòn? Dạ em ở Cần Thơ chứ. Ở Cần Thơ.
Họ có lên Sài Gòn không? Nào lên Sài Gòn không? Có dịp lên Sài Gòn không? Chưa lên đâu, chưa lên nổi. Dạ. Chưa lên nổi. Dạ. Thì hôm nào em xuống em đón anh lên nha. Lên mà không biết đi được không. Dạ. Đi qua đây, chưa qua đây mà. Dạ. Em có hai policy chúc mừng năm mới chị Diễm, chúc cho chị luôn mạnh khỏe và thành công hơn trong con đường của sự nghiệp ca hát, và những cái gì chị mơ ước sẽ được trong năm con trâu này nha, được không ạ? Dạ, một lần Dạ, nữa thì em xin thành cảm ơn ca sĩ Dương Ngọc Thái. Đây em gửi tặng anh Điền policy, chúc anh nhiều sức khỏe. Anh có sức khỏe thì anh sẽ có những để lại cho đời những cái tác phẩm âm nhạc nữa hay như thế này nữa. Cảm ơn rất nhiều. Đây về policy em gửi tặng anh. Dạ. Cả đang đời happy new year. Một lần nữa Dương Ngọc Thái cũng cảm ơn chương trình, cảm ơn anh Coleman đã tạo điều kiện cho em có mặt trong ngày hôm nay, một chương trình rất là ý nghĩa vào những dịp cuối năm như thế này. Thì hy vọng là sẽ có những chương trình ý nghĩa thế này nữa, và Thái chắc chắn sẽ là cái người đầu tiên tham gia, và mong lần chúc cho quý vị cùng một năm mới nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui, là mang phát tài phát lộc và vạn sự như ý. Sẽ cảm ơn rất nhiều. Dạ, em cũng xin chân thành cảm ơn anh Dương Ngọc Thái đã góp vui với cái buổi live show của em tối hôm nay ạ. Hôm nay chắc chắn là chị nó thành công vì hôm nay rất là nhiều người xem, đúng không anh? Hồi nãy em ngồi dưới là gần 10 triệu người xem rồi. Em á, em đi khác, em thì cảm ơn anh Dương Ngọc Thái đã chiều ý hát cho em nghe cái bài đêm tạ từ. Mừng lắm mà. Nếu mà tối nay mà về chắc ngủ nằm bao thấy về làm con của ổng. Bây giờ cảm ơn nhiều, cho Thái xin tạm biệt ạ. Dạ, cảm ơn. Kính thưa quý vị khán giả, thật sự là show diễn cuộc đời nó đơn giản, nó dung dị như vậy, nhưng mà mỗi một tập nó đều rất là nhiều cảm xúc. Thật sự là tới hôm nay thì show diễn cuộc đời đã đi đến tới tập 6 rồi, và mỗi tập nó đều có những cái cảm xúc, có những cái màu sắc khác nhau. Thật sự Coleman rất là hạnh phúc, cũng như ekip sản xuất chương trình này rất là hạnh phúc, được quý bà con cô bác, quý khán giả yêu thương ủng hộ, và cũng mong rằng những nghệ sĩ tham gia chương trình giống như là ca sĩ Dương Ngọc Thái hồi nãy, thực sự thì show diễn cuộc đời mình cũng chỉ có thể tổ chức cho các cái nhân vật của show diễn cuộc đời một lần, nhưng mà mình mong rằng là sau cái chương trình này thì sẽ có rất nhiều anh chị em nghệ sĩ hoặc ca sĩ, nếu chúng ta có làm những cái chương trình mà live show hoặc là những chương trình tập kỹ, những chương trình nghệ thuật tổng hợp vân vân, thì đây chính là những nghệ sĩ ẩn danh của chúng ta, vô cùng tài năng, vô cùng đặc biệt, và cái hoàn cảnh của họ thì quý vị các bạn cũng thấy rồi. Cái điều mà show diễn cuộc đời cũng như những chương trình mà Coleman hướng đến đó là làm sao cho thấy một cái thông điệp, mặc dù khiếm khuyết, mặc dù khó khăn, nhưng những nhân vật của chúng ta đều mang một cái tinh thần lạc quan sống, phải nói là bất tận, rất đáng ngưỡng mộ, đúng không hả quý vị các bạn? Và kính thưa quý vị các bạn, thì mình xin dành ít phút để thông tin đến quý vị các bạn. Cho đến giờ phút này thì số tiền ủng hộ vào lúc 20 giờ 28 phút, mình xin được đọc nhanh cái số mà bà con cô bác ủng hộ cho các nhân vật của chúng ta. Chắc hồi nãy thì quý vị các bạn cũng có lắng nghe rồi ha, lúc chương trình mới bắt đầu được ít phút thì số tiền mà bà con cô bác ở các nơi xa gửi về cho ủng hộ cho chị Diễm là 83 triệu, là 50 triệu, hơn 50 triệu, nhưng mà bây giờ thì sau hơn 1 tiếng đồng hồ chương trình livestream thì số tiền ủng hộ đã lên đến 83 triệu rồi ạ. Sau đây là những cái mạnh thường quân đóng góp cho ủng hộ cho chị Diễm. Cho tới giờ phút này đó là Đông Trùng Hà Thảo Hector 3 triệu, chị Phụng Nguyễn 2.298.500 đồng, bạn Huỳnh Duyên 568.000, chị Châu Ngọc Nguyễn 1 triệu, chị Ánh Lê 2.273.000, chú BH 8 triệu, quê hương quán 2 triệu, anh Khương Dừa 5 triệu, chú Nguyễn Hoàng Sanh Australia 4 triệu, anh Minh Lê 3 triệu, Trần Ngọc Bảo Vân 1 triệu, cô Huệ Hương 2 triệu, anh Sáu Miền Tây 2.272.200 đồng, ông bà Trương Cơ Nguyễn Thị Năm 5 triệu, cô Mỹ Trung 2.292.500 đồng, anh Minh Tô 2 triệu,
Anh Vũ Quang Huy 1 triệu. Chú Nguyễn Văn Tân 5 triệu. Anh Hữu Tài 2 triệu, bé Diệu Tâm California 1 triệu. Và nói chung là cái số người tham gia đóng góp ủng hộ cho chị Diễm khá là đông. Tổng cộng là một mạnh thường quân giấu tên 1 triệu, anh La Văn Úc 2 triệu, anh Thọ tập đoàn Sâm Sâm 1 triệu, anh Quân Cơm Ếch 2 triệu, mạnh thường quân giấu tên 1 triệu. Dì Hà Australia 3 triệu, anh Vinh Đà Nẵng 1 triệu, anh Nguyễn Quang Hưng 2 triệu, anh Nhật Nam ở nước ngoài 100 đô, anh Phú Inox Cần Thơ 1 triệu. Dạ, còn lại là rất là nhiều mạnh thường quân đóng góp tới hôm nay, tới giờ phút này là 65 mạnh thường quân. Và mình chỉ xin được nêu tên một số mạnh thường quân thôi, còn thực sự là rất là đông, mình không thể nào đọc trên chương trình này hết 65 được. Mong quý vị các bạn thông cảm. Tất cả danh sách mạnh thường quân đóng góp ủng hộ cho chị Bích Diễm ngày hôm nay thì mình sẽ có đăng trên Facebook của Colorman, trên fanpage của Colorman đầy đủ chi tiết, mong quý vị các bạn thông cảm. Và tổng số tiền hiện tại là đã hơn 83 triệu cho tới giờ phút này ủng hộ cho chị Diễm. Mời quý vị các bạn cho tràng pháo tay ạ. Và phải nói là ngày hôm nay rất là xúc động nữa, tại vì không chỉ có chị Bích Diễm mà còn có cả rất nhiều quý khán giả, quý mạnh thường quân ủng hộ cho anh Thanh Điền. Mặc dù anh Thanh Điền đã là một nhân vật của tập thứ 3 rồi, và ngày hôm nay thì cũng có 8 mạnh thường quân ủng hộ cho anh Thanh Điền với số tiền tổng cộng là 10.355.000 đồng. Chị Bùi, cảm ơn chị Bùi Thị Bích Như 500.000, cảm ơn anh Minh Lê 3 triệu, cảm ơn cô Mỹ Trung 2.292.500 đồng, cảm ơn một mạnh thường quân giấu tên 1 triệu, một mạnh thường quân giấu tên 1 triệu, và anh Sáu miền Tây 2.292.500 đồng. Và anh Sáu miền Tây này quen lắm, hình như cũng ủng hộ mua đào của Colorman nữa. Dạ, xin thay mặt Thanh Điền cũng xin gửi lời cảm ơn đến 8 mạnh thường quân nói trên. Và cũng xin chúc mừng bạn Nhất Sinh, cũng có một mạnh thường quân giấu tên 150.000, rồi một mạnh thường quân nữa đó là chú Nguyễn Hoàng Sanh ở Australia cũng gửi tặng cho Nhất Sinh 2 triệu. Như vậy là ngày hôm nay là chương trình chính, là nhân vật chính của chúng ta là chị Bích Diễm, nhưng mà với sự tham gia của anh Thanh Điền và bạn Nhất Sinh thì cũng nhận được sự ủng hộ rất đông đảo của quý khán giả. Một nữa xin được cảm ơn tất cả quý khán giả, và chúng ta tiếp tục với chương trình ngày hôm nay. Và chương trình vẫn đã mới đi được có 2/3 đoạn đường thôi. Và quý vị các bạn, bây giờ thì chúng ta sẽ đến với một tiết mục nữa, rồi Colorman xin được khép lại cái livestream này tại đây, bởi vì vẫn còn một số cái ca khúc nữa. Chúng ta sẽ xem toàn bộ chương trình đầy đủ trên HTV7 ạ. Và xin mời quý khán giả chúng ta tiếp tục với một tiết mục cũng là tiếp tục là Sông Kiếm Hợp Bích giữa chị Bích Diễm và anh Thanh Điền, nhưng bây giờ không phải là tân nhạc nữa mà là tân cổ nội tôi với màn Sông Kiếm Hợp Bích rất là đặc biệt của chị Bích Diễm Tam Kỳ và anh Thanh Điền guitar. Dạ, trước khi Diễm hát thì một lần nữa Diễm xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã giúp đỡ cho Diễm và gia đình trong buổi tối ngày hôm nay. Thực sự đối với Diễm đây là cái điều rất là mừng, và Diễm cũng mới nói dưới sân khấu với anh Colorman là như vậy là đã có thêm một cái chút kinh phí nữa để về chữa bệnh thêm cho mẹ nữa. Dạ, xin cảm ơn quý vị rất nhiều.